Xin chào các bạn thân mến. Hôm nay mời các bạn chúng ta cùng khám phá thành phố Los Angeles trong những ngày cuối cùng của năm 2024. Chào đón xuân Ất Tỵ 2025. Đầu video, chúc tất cả các bạn bình an, hạnh phúc. Cũng xin chân thành cảm ơn các bạn rất nhiều đã dành thời giờ theo dõi Tuấn Tú Cali. Bây giờ chúng ta hãy đến với thành phố thiên thần của California nhé. Trung tâm thời trang trẻ em. Nơi đây đã gắn bó hơn 10 năm mình làm việc. Trong thời gian phồn thịnh, nhưng nay đã trở nên vắng vẻ. Việc kinh doanh hầu như sụp đổ. Trung tâm bán sỉ quần áo thời trang lớn nhất California nay chỉ còn là quá khứ. Đây là khu Bắc Kinh trên tòa nhà nằm ngay trung tâm khu quần áo trẻ em. Lúc này khoảng 1 giờ chiều, thời gian mua bán tấp nập của khu thương mại, nhưng giờ đây quá vắng vẻ. Chỉ vài khách bộ hành tham quan, không người mua sắm. Dạo quanh một vòng nơi đây mới thấy nỗi khó khăn của người mua bán. Cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung đã Mỹ từ lâu, nhưng đó chỉ là bước dạo đầu cho cuộc chiến khốc liệt hơn. Khi Tổng thống mới của Hoa Kỳ bước vào Nhà Trắng ngày 20 tháng 1, 2025, chúng ta hãy cùng chờ đợi. Xuôi theo con đường San Pedro về hướng đông, chúng ta cùng nhau thăm một nơi rất nhiều du khách thế giới dừng chân ghé thăm. Đó chính là Little Tokyo. Little Tokyo, một trung tâm thương mại của Nhật Bản, mang đậm màu sắc đặc trưng của xứ sở hoa anh đào. Mời các bạn tìm hiểu và khám phá nhé. Little Tokyo nằm trong khuôn viên 3 lốc đường với kiến trúc và trang trí đậm chất Á Đông, cá biệt của Nhật Bản. Du khách sẽ khám phá các cửa hàng bán những món hàng đặc trưng của Nhật Bản, từ đồ điện tử, thời trang, vật dụng gia đình, khá thông dụng và phổ biến cho sinh hoạt của mọi gia đình, cũng như thưởng thức nền ẩm thực độc đáo của Nhật ngay trên đất Mỹ. Đó cũng là trải nghiệm thú vị trong thời tiết se lạnh của những ngày cuối năm. Tokyo, thành phố của sự vội vã, nhưng nơi đây lại bình yên và thanh thản đến bất ngờ. Nhưng thật buồn khi thấy nơi đây cũng vắng vẻ khách qua đường, khách lại qua, không sôi nổi mua sắm dù giờ đây đã vào những ngày cuối năm.
Mình lang thang tới nơi các du khách thường hay check-in khi ghé thăm Little Tokyo. Những năm kinh tế còn phồn thịnh, khu này rất đông đảo và náo nhiệt. Nhưng bây giờ sao vắng vẻ quá. Buôn bán ế ẩm, không một bóng người.
Tam Bộ Little Tokyo. Xin mời các bạn theo chân mình ghé thăm Chinatown. Xin chào các bạn nhé. Hôm nay mình ghé thăm Chinatown and Little Tokyo, làm một clip để cho các bạn xem. Mời các bạn xem video nha. Tới Chinatown rồi, bây giờ kiếm chỗ đậu xe. Để mình chạy một vòng quanh thành phố xem có cái gì lạ không ạ. Tết nhất mà sao vắng vẻ quá. Chinatown, địa điểm khá nổi tiếng Nam California. Nhắc đến Chinatown là nói đến nền ẩm thực phong phú với những món ăn đã thành danh và quen thuộc với Việt Nam. Mình sẽ làm một video về ẩm thực Trung Hoa trên đất Hoa Kỳ. Hôm nay mình chỉ nói về không khí đón Tết tại Chinatown thôi. Với lối kiến trúc không thể lẫn lộn với các nền kiến trúc khác, Chinatown khoác lên mình một chiếc áo đậm chất Trung Hoa với màu đỏ chủ đạo, với rồng và mái cong của các tòa nhà. Two steps instead of one.
Chinatown cũng như Fashion District và Little Tokyo vắng vẻ, điều hiu, không người mua. Hàng quán đóng cửa hàng loạt dù xuân đang về. Trước đại dịch Covid-19, nơi đây là thiên đường mua sắm, ăn uống của dân châu Á. Bạn có thể tìm thấy mọi thứ mình cần, giống như mình còn ở Việt Nam, từ thực phẩm, vật dụng gia đình, quần áo và mọi thứ trên trời dưới đất như ở chợ lớn. Vậy mà giờ đây hầu như đã sụp đổ. Đây là lá cờ Trung Hoa Dân Quốc. Hầu hết người Hoa tị nạn tại USA là di dân Đài Loan. Mình ghé thăm Chinatown, quang cảnh đậm chất Trung Hoa với màu đỏ khắp nơi, phố xá hàng quán na ná giống Việt Nam. Không khí cuối năm mà sao vắng vẻ quá. Hàng quán thì nhiều mà người mua chẳng có bao nhiêu. Mình gặp một cô người Hoa biết nói tiếng Việt, rất là vui. Hay không? Phải. Bây giờ Bán quần áo trẻ em đó. trẻ em hả? Mà cái này ế quá. Thế hả? Dạ. Tại vì năm nay nó có một cái vấn đề không tốt. Những người đã đi làm. Người Hoa họ không có bán hoa lan, hoa mai, hoa đào như Việt Nam mình. A little bit worried. A little bit worried. Lo voy a poner en el agua para ver si.
giờ rồi. về ghé thăm Little Sài Gòn. Hẹn gặp các bạn ở video kế tiếp.